never knew God. Và tôi cách xa Chúa lắm, tôi hầu như là chẳng biết Chúa. And I was really tired of life. I was asking the questions, the big questions in my life. Lúc đó thì tôi rất là chán nản cái đời sống của mình, cái cuộc sống của mình. Tôi đặt ra một cái câu hỏi. What's the meaning with life? Cuộc sống này ý nghĩa gì? Why am I here? Tại sao tôi lại ở đây? I live here for 70, 80, 90 years and then I die, then I go away. Tôi sống hết trên cái đất tạm bợ này 70, 80 năm, xong rồi tôi mất đi rồi tôi cũng mất luôn. I've been living, trying to get a purpose with my life. Tôi cố tìm ra được trong cuộc sống của mình một cái mục đích. So while that summer when I was up in that mountain, spent some time alone. Đó là lý do tại sao mà cái mùa hè năm đó tôi quyết định là trèo lên cái núi đó một mình. Friends that were with me, they were fishing. Your friends were fishing. Và lúc đó có vài người bạn thì đi câu cùng với tôi. And I don't like fishing. Nhưng mà tôi thì không thích câu cá. Forgive me. But then there was something when I was sitting there and looking at this beautiful nature around me. Và khi mà tôi đang ngồi để mà tôi ngắm cái cảnh xung quanh của tôi, there was like a presence that came. Thì có một cái sự hiện diện của Chúa xuất hiện. I cannot explain what happened. Tôi không thể diễn tả được điều đó là gì. But it's the same presence that was here when people were worshiping the Lord. Nhưng mà đó là cái sự hiện diện mà tôi cảm nhận được khi mà nãy tôi ở đây tôi thờ phượng Chúa. Because here in Calcutta they know how to worship the Lord. Bởi vì ở tại Cần Thơ quý vị biết thờ phượng Chúa. Amen. You know how to importance of worship. Các bạn có biết sự quan trọng của thờ phượng như thế nào? How important it is to enter into His gates with thanksgiving. Cái sự thờ phượng là một điều quan trọng để mà chúng ta có thể tiến tới cánh cổng để bước vào sự hiện diện của Ngài. And worship is not just a warm up before the sermon comes. Và thờ phượng thì không phải giống như rằng là chúng ta làm nóng người trước khi mà nghe giảng. Worship, true worship brings the presence of God. Sự thờ phượng thật mang đến sự hiện diện của Chúa. So when I was up in that mountain, và khi mà tôi đang ở trên cái đỉnh núi đó, I sensed that presence and I didn't know what it was. Thì tôi cảm nhận được cái sự hiện diện đó nhưng tôi không hiểu rằng đó là sự hiện diện như thế nào. I was far away from God. Bởi vì lúc đó tôi đang ở rất là xa Chúa. But then I found myself asking the Lord. Nhưng mà sau đó thì tôi hỏi Chúa như thế này. I said, God, Chúa ơi, if you are there, nếu mà Ngài có thật, I want to know you. Con muốn biết Ngài. Send somebody to me that can tell me about you. Hãy mang ai đó đến để mà nói với con về Ngài đi. If you are there. Nếu như mà Ngài có thật. I started to pray. Và rồi tôi bắt đầu cầu nguyện. 18 years old. Vào năm 18 tuổi. That was in July or August. Đó là rơi vào tháng 7 hoặc tháng 8. Few months later, I moved to a different city. Và vài tháng sau thì tôi chuyển qua một cái thành phố khác để mà sống. And somebody came to me. Và rồi có vài người đến với tôi. And they start to share the gospel with me. Và họ bắt đầu chia sẻ về lời Chúa với tôi. They talk about Jesus. Họ nói về Chúa Giêsu. And they brought me to a church that is similar to this church. Và họ mang tôi đến một cái hội thánh cũng giống như cái hội thánh ở đây. People were hopping and jumping. Mọi người đều đứng lên nhảy múa. I've never seen anything like that in my Tôi life. chưa bao giờ thấy điều đó trên cái cuộc sống của tôi. I thought these people are crazy. Tôi tưởng là mấy người này là khùng rồi. Or they have something. Hoặc là họ bị cái gì đó that I didn't have. mà tôi không có bị. To make a long story short, để cho bây giờ rút ngắn cái câu chuyện lại á. Few weeks later, I bowed my knees. Thì vài tuần sau đó tôi quỳ gối xuống. And I asked Jesus to come into my life. Và tôi bắt đầu nói rằng là Chúa ơi hãy đến trên đời sống của con. And I was born again. Và rồi tôi được tái sanh. I was saved. Tôi được cứu. Amen. Amen. You see, everything is about the presence of God. Mọi thứ nó đều bắt đầu bằng cái sự hiện diện của Ngài. We are just religious people that have an interest in religion. Chúng ta không phải là những con người tôn giáo hay là những con người có cái sở thích về tôn giáo. We are people who love God's presence.
Chúng ta là những người yêu thích sự hiện diện của Chúa. Amen. And everything is about God's presence. Tất cả mọi chuyện đều là thuộc về sự hiện diện. A minute in His presence can change your life forever. Chỉ cần 1 phút ở trong sự hiện diện của Ngài thôi thì có thể thay đổi cuộc đời của các bạn. He can do more in 1 minute than we can do for hours and hours and hours. Ngài có thể làm nhiều thứ trong 1 phút hơn là chúng ta có thể làm nhiều thứ trong vài tiếng. That's why we need to learn to value God's presence. Đó là lý do tại sao chúng ta cần phải trân trọng thời giờ mà có sự hiện diện của Ngài. God is in this place this morning. Buổi sáng ngày hôm nay Ngài đang hiện diện tại đây. Amen. He was here before we came in here. Ngài đã ở đây trước khi chúng ta đến. Because He's everywhere present. Bởi vì ở đâu cũng đều có sự hiện diện. And He want to change your life. Và Ngài muốn thay đổi đời sống của các bạn. He want to put His hand on you. Ngài muốn đặt tay Ngài trên các bạn. So you don't remain the same. Để các bạn không trở nên một con người cũ nữa. We believe that this conference Tôi tin rằng qua cái kỳ trại này will be life changing. sẽ có nhiều đời sống được thay đổi. Amen. Amen. We believe this can be a life changing experience. Và tôi tin rằng là quý vị sẽ có nhiều kinh nghiệm về đời sống được thay đổi. Amen. Okay, that's better. I love God's presence. Tôi rất yêu thích sự hiện diện của Chúa. And that's why even I'm a teacher, I'm a Bible teacher. Và tôi là một người dạy về lời của Chúa. And I can give you, just give me the subject, I can teach you the subject. Chỉ cần đưa cho tôi một cái chủ đề, tôi có thể dạy luôn cả cái chủ đề đó. But sometimes without God's presence, without the Holy Spirit, it becomes dry, becomes boring, and we don't want that. Nhưng mà đôi khi nếu như mà không có sự hiện diện của Chúa, không có sự hiện diện của Đức Thánh Linh, thì cái bài giảng của tôi trở nên nhàm chán và rất là khô. We want spirit and we want life. Chúng ta muốn sự sống và chúng ta muốn sự hiện diện của Đức Thánh Linh. Amen. Amen. You want spirit and you want life. Các bạn có muốn sự sống và cũng như là sự hiện diện của Chúa Thánh Linh không? We want the Word Chúng ta muốn lời của Ngài and we want the Spirit. và chúng ta cũng muốn cả sự hiện diện These của Thánh Linh. two work together. Hai điều này đi song song với nhau. Amen. The Word and the Spirit. Lời của Chúa và Đức Thánh Linh. How many have a Bible here? Có bao nhiêu người có kinh thánh ở tại đây? Raise your hand. Raise up. Xin hãy đưa Lift kinh up thánh your của mình Bible. lên ạ. Lift up your Bible. Maybe you have it on your phone. Có thể là bạn có nó ở trong Some people điện know thoại they của mình. don't carry Bibles anymore. They have it on the phone. Okay. How many received the Holy Spirit? Có bao nhiêu người nhận lấy Đức Thánh Linh? How many know that you have the Holy Spirit? Có bao nhiêu người biết rằng là Đức Thánh Linh đang ở trong mình? Raise your hand. Hãy đưa tay lên. You have everything you need to live your life. Bạn có được đủ tất cả mọi thứ rồi để mà sống cái cuộc sống. Do you know that the most valuable thing in your life cannot be bought by money? Bạn có biết rằng là cái điều quý giá nhất của cuộc sống của bạn không thể nào được mua bởi tiền không? Life is like that. Cuộc sống giống như vậy. You can buy a house, Bạn có thể mua nhà, but you cannot buy a home. nhưng bạn không có thể mua được một mái ấm. You can have the money to have a nice house, Bạn có thể có nhiều tiền để mua một cái căn nhà đẹp, but doesn't mean you have a home. nhưng điều đó không đồng nghĩa với việc bạn sẽ có Because một mái in a ấm. home there is love, Bởi vì mái ấm cần có tình yêu, and you can't buy love. nhưng bạn không thể mua tình yêu được. Amen. Amen. You can have a lot of money and get a pretty wife because you have money and they are attracted to the money. Bạn có thể có nhà đẹp, có nhiều tiền và bạn có một cô vợ đẹp bởi vì cô vợ đó cũng mê tiền của bạn. But you can't buy love. Nhưng bạn không thể mua được tình yêu. Amen. Amen. You know, when it comes to the things of God, Khi mà chúng ta đến với sự hiện diện của Chúa it's all by grace. là bởi vì ân điển của Ngài. You can't buy it. Chúng ta không thể mua ân điển của Chúa We được. don't earn it.
Bởi vì chúng ta không thể nào xứng đáng với điều We đó. don't deserve it. Chúng ta không xứng đáng với ân điển của Ngài. It comes by grace. Nhưng điều đó đến bởi vì ân điển của Chúa đến. And even the presence of God, Và ngay ở trong sự hiện diện của you Ngài, can't buy it. you can't. You cannot. Và ngay cả khi chúng ta ở trong sự hiện diện của And Chúa then thì you can have the chúng ta cũng lights. không thể mua được cái ân điển đó. You can have the lights. Chúng ta có thể có ánh sáng ở đây, You can have the big speaker chúng ta có thể có cái loa bự ở đây that will blast your ear. mà nó có thể phải bung lỗ tai bạn ra luôn. And you have a nice piano. Có thể có một cái đàn piano ở But đây. it doesn't mean God's presence comes. Nhưng những cái thứ này không thể nào chứng minh được rằng là You Chúa đang ở can đây. have drums. Có thể có bộ trống ở đây. And you can have all the things, but it doesn't mean God's presence comes. Chúng ta có bộ trống đẹp ở đây nhưng mà điều đó cũng không khẳng định rằng là Chúa ngài đang hiện. Because it's free. Bởi vì sao? Sự hiện diện của Chúa là And a miễn phí. lot of people think if it's free, it's not valuable. Nhưng mà nhiều người nghĩ rằng là những gì miễn phí thì nó không có giá trị. You have to think again. Quý vị hãy suy nghĩ lại. Because it's everything that is really valuable in life, it is free. Có phải những điều gì quý giá nhất ở cuộc sống này And here we nó đều are. là miễn phí không? And here we are this morning. Và chúng ta ở đây buổi sáng ngày hôm We nay, are celebrating Jesus. chúng ta đang ngợi khen Chúa Giêsu. And he comes, His presence comes. Và rồi Ngài đến trong sự hiện diện của Ngài. And He can heal you. Và Ngài có thể chữa lành cho bạn. He can set you free from addictions. Ngài có thể làm cho bạn thoát khỏi sự nghiện ngập. He can save you. Ngài có thể cứu bạn. It's all by His grace. Tất cả là bởi vì ân điển của Ngài. Amen. There was a conference in England, Có một cái buổi học giống như vậy ở tại nước Anh. and all the different church leaders and different religions were coming together. Và Muslim, the Hinduist, the Buddhist, all the different religions came Xin together. lỗi, không phải là buổi học mà là một cái buổi hội nghị. Thì trong cái buổi hội nghị đó có rất là nhiều các tôn giáo, Hồi giáo, Anh giáo, Ấn giáo. And they were discussing about religion. Và họ đang bàn tán về, họ đang thảo luận về những cái tôn giáo khác nhau. And they talk about what is the difference between Christianity and Buddhism. What is the difference between Christianity and Islam? Rồi họ nói rằng là cơ đốc giáo thì khác gì với đạo Phật, And cơ đốc giáo thì khác gì với lại những đạo All the Hindu. different religions were coming together to Và discuss. rất là nhiều những tôn giáo họ đến và họ thảo luận về điều đó. And they were having a long discussion and discourses about that. Discourse. The discussions. Yeah. Và họ có nhiều cái cuộc thảo luận kéo dài. And then in comes a man called C.S. Lewis. Và rồi có một người bước vào tên là C.S. Lewis. Lewis was the one who wrote the Chronicles of Narnia. If you remember the movie Narnia. Cái ông Lewis này là người viết về cái bộ phim là Narnia. C.S. Lewis. And he comes in and he asks them, what are you discussing? What is all this fuss about? Và rồi khi ông bước vào, ông hỏi là mọi người đang bàn tán về chủ đề gì đấy. Always know, what is the difference between Christianity and the other religion? Chúng tôi đang bàn tán về cái việc là cơ đốc giáo thì khác gì với lại những tôn giáo khác. And he comes in and he says, well, that's easy. Và ông bước vào, ông nói, cái này thì dễ mà. I can answer that in one word. Tôi có thể trả lời điều đó bởi một từ. Grace. Ân điển. Ân điển. Everybody say ân điển. Mọi người cùng nhau nói ân điển. Grace. Ân điển. No, say grace. Say Grace. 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 Ân điển. Ân điển. Say grace. Grace. Ân điển. Ân điển. All right, good. English class. Để lớp tiếng Anh tốt lắm. Grace. Grace. Ân điển. Ân điển. Good. Can you buy grace? Chúng ta có thể mua được ân điển không? Không được. No. But it's not cheap. Nhưng mà nó không rẻ. Không rẻ. Because it cost Jesus everything. Bởi vì nó đã lấy đi của Chúa Giêsu tất cả mọi thứ. He laid down his life. Ngài đã thả mạng sống của Ngài cho chúng ta. We can never talk about cheap grace. Cho nên chúng ta không thể nào nói rằng là ân điển rẻ tiền. But he paid it all. Somebody paid it all. Nhưng mà Ngài là người đã trả cái điều đó. Amen. Amen. Last night I had a good beef. Tối hôm qua tôi có một cái chầu ăn thịt bò rất là ngon. Ngon lắm. Ngon lắm. I enjoyed
the beef. Tôi rất là thích cái miếng thịt bò đó. But it doesn't mean it was not expensive. Điều đó không có nghĩa rằng là miếng thịt bò nó rẻ, Because somebody else paid the price. nhưng mà đã có người trả cho tôi bữa ăn đó rồi. You understand? Quý vị có hiểu không ạ? And that's why I love in God's presence. Đó là lý do tại sao khi chúng ta ở trong sự hiện diện của Chúa, God paid the price for us thì Ngài đã trả cái giá của chúng ta by sending His own Son Jesus. bằng cách rằng là Ngài đã giao phó con một của Ngài của chúng ta. And He laid it all down for us. Và Ngài đã trả những cái giá chúng ta phải trả. So when He died on the cross, Khi Ngài chết trên thập tự giá, the veil in the temple was rendered. It was broken in two. It was split apart. thì cái màn ở trong tại cái đền thờ nó bị tách ra làm đôi. And this was not just a thin little layer like a curtain. It was a thick. Và quý vị biết rằng là cái màn ở trong cái đền thờ nó không phải là một cái màn mỏng như vậy đâu, mà nó một cái màn rất là dày khoảng như đây. And you know what that signifies? Và bạn biết ý nghĩa đó là gì không? That the door is open, the way is open. Đó có nghĩa rằng là cánh cửa đã mở ra, cái cổng đã được mở ra. Just like in the Old Testament when the people were approaching God, the high priest would come there with fear and trembling, would it fall Nó down không còn there? giống như là ở trong Cựu Ước khi mà dân sự muốn đến gặp Chúa thì thầy tế lễ thượng vẫn bước vào trong sự sợ hãi mà đến để mà gặp Chúa. But now we as the people of God, Nhưng mà ngày hôm nay chúng ta là con cái dân sự của Ngài. we have access into His Chúng presence. ta có thể đến trong sự hiện diện của Chúa. We can come into His presence. Chúng ta có thể đến trong sự hiện diện của Ngài. And we can receive everything we need. Và chúng ta có thể nhận được những gì mà chúng ta cần. And that's why we have a conference. Đó chính là lý do tại sao mà chúng ta có cái hội nghị này. Because we have needs in our lives. Bởi vì đời sống của chúng ta luôn có những nhu cầu. Some of you need encouragement. Có nhiều bạn ở tại đây cần được một sự khích lệ. And encouragement is there in God's presence. Và sự khích lệ ở đây, đó chính là ở trong sự hiện diện của Ngài. Some of you need healing in your body. Có vài bạn lại cần sự chữa lành cho thân thể của mình. Everything is there in God's Mọi presence. sự chữa lành ở đây. Some of you need to be restored in your soul, Có in nhiều your bạn mind. đang muốn được phục hồi làm mới lại. Everything is there in His presence. Và tất cả điều đó đều ở trong sự hiện diện của Ngài. Lift our hands one more time. Một lần nữa chúng ta hãy cùng nhau đưa tay lên. Honor you, Jesus. Honor you, Jesus. Tôn cao. Shalom Aham. Shalom Aham. Shalom Aham. Thank you Jesus. Thank you, Jesus. Cảm ơn Chúa. Thank you for the cross. Cảm ơn vì thập tự giá. Thank you that you're here with us. Cảm ơn Chúa vì Ngài ở đây với chúng con. Thank you that you're here to change our lives. Cảm ơn Chúa vì Ngài muốn thay đổi cuộc sống của cuộc đời của chúng con. Some years later, Và vài năm sau đó, I was in a meeting, tôi đang ở trong một cái cuộc họp. and the minister started to. You can continue to pray. Và cái người The minister, chia sẻ thì the ông bắt đầu chia sẻ như thế này. minister, the minister started to talk about calling to the ministry. Ông chia sẻ rằng là ông chia sẻ về cái chủ đề là sự kêu gọi bước vào chức vụ. He said some of the people here they are called to serve me. Serve. No, serve. Serve God. Và ông nói rằng là có nhiều người được Chúa kêu gọi để phục vụ Ngài. And I heard the calling of God. Và rồi tôi nghe được sự kêu gọi. But I was like looking around and I thought God was, you must be speaking to somebody else. Và lúc đó tôi nhìn chung quanh và tôi nói rằng là Chúa ơi, chắc là Ngài đang kêu gọi ai đó chứ không phải con đâu. Because I felt I didn't have what it takes. Bởi vì tôi cảm thấy rằng tôi không có cái gì xứng đáng để Ngài kêu gọi cả.
Because I was not a speaker. I was not a public speaker. Tôi cũng không phải là một người có thể đủ sức để nói chuyện I với was công the, chúng. I was the most quiet person in the class. Tôi là một người phải nói là cực kỳ im lặng nhất ở trong lớp. You know, whenever the teacher asked a question, I would never say a word. Just let everybody else speak. Quý vị có biết rằng là khi mà giáo viên của tôi hỏi tôi điều gì á, I was sitting in the back of the tôi class. không có dám trả lời luôn, tôi im lặng tôi để cho người khác trả lời và tôi thường ngồi ở đằng sau lớp. So when the preacher started to talk about somebody here is called to preach. Và rồi khi mà cái người diễn giải này nói rằng là Chúa đang kêu gọi có ai đó được Ngài sử dụng để làm In việc my diễn giải mind, I này. started thinking, that's not me. Thì lúc đó tôi suy nghĩ ngay, chẳng phải là I tôi want to đó. look around. God, he must be speaking to somebody. Lúc đó tôi nhìn xung quanh chắc là ông nào đang được Chúa kêu gọi này. Then my heart started to beat. Nhưng mà lúc đó tim tôi bắt đầu đập nhanh. And I realized God was speaking to me. Và tôi thật sự biết rằng có phải Chúa đang nói với tôi không? Quit my job, Tôi phải nghỉ việc to go to Bible college. rồi đi đến trường Kinh Thánh. And I did. Rồi tôi đã làm điều đó. I sold everything. Tôi bán tất cả mọi thứ, I sold my car, bán xe, my cat. cat, bán luôn con mèo của mình, My dog, rồi bán luôn con chó của mình. everything. And we moved away, we went to Bible college. Rồi bán tất cả mọi thứ và rồi đi vào trường Kinh Thánh. And I don't regret one minute. Và tôi chưa bao giờ ân hận vì cái điều đó dù chỉ là một phút. Ministry is not easy. Ở trong chức vụ thì không phải là dễ đâu. You can just ask Pastor Fu. Bởi vì quý vị không tin thì cứ hỏi một sư phụ. But it's the best life you can live if God called you. Nhưng mà cái đời sống mà đáng sống nhất là cái đời sống khi mà được Chúa kêu gọi. Some of you here, Có nhiều bạn ở đây, God has been speaking to you. Chúa đang nói với các bạn điều này. God is calling you. Chúa đang kêu gọi các bạn. And whenever God's presence comes, you can sense the calling again. Và hễ khi mà sự hiện diện của Ngài đến thì bạn có thể cảm nhận được sự kêu gọi đó một lần nữa. It comes, and sometimes you don't feel called, but there are times when God, you feel the calling, the urging to go. Có thể rằng là bạn không cảm nhận được, nhưng mà trong thâm tâm của bạn về lâu về dài bạn cảm nhận được một sự hối thúc. It's not everybody should be called to preach. Not that all of us, in a sense, we are called to preach. We are called to share the gospel with somebody. Tất cả chúng ta không phải ai cũng đều được kêu gọi để mà giảng dạy hay là nói chuyện. All of us have that kind of calling. This is not what I'm talking about. Tất cả chúng ta đều được sự kêu gọi, nhưng mà đây không phải là cái điều tôi đang muốn nói, nhưng mà tôi đang muốn nói về một sự kêu gọi đặc biệt. But most people, they will have a job. They will have a kind of job to get money, to have an income. Nhiều người ta muốn đi làm để mà người ta có một cái thu nhập riêng. But I'm talking about that calling to serve God 100% full time, maybe as a teacher, as a missionary, as a pastor. Nhưng mà ngày hôm nay tôi đang muốn nói cho quý vị biết rằng là Chúa đang muốn kêu gọi quý vị, một vài người nào đó ở tại đây, hãy từ bỏ công việc mình đang làm và trở thành một người hầu việc Chúa trọn thời gian của mình. Có thể là một người thầy, có thể là một người đi ra truyền giáo. And you know, when you are in God's presence, Và các bạn biết rằng là khi mà chúng ta ở trong sự hiện diện của Ngài, that comes up again. thì cái sự kêu gọi đó là một lần nữa được cuộn lên trong lòng chúng ta. And sometimes maybe you live your life and then it's not so strong again. Và có thể là đời sống chúng ta đang sống nó không có mạnh mẽ. But then it comes up again. Nhưng mà bỗng nhiên cái sự kêu gọi đó, Maybe you spend some time in God's presence có thể là đôi lúc chúng ta dành một vài giờ ở trong sự hiện diện của Ngài and praying, cầu nguyện, and then it's there again. và rồi cái sự kêu gọi đó lại trồi lên một lần nữa. That's a good sign. It is the Lord that is speaking to you. Đó là một cái dấu hiệu tốt để mà nhận biết rằng là Chúa đang nói với các bạn. He is dealing with your heart. Ngài đang làm việc trong tấm lòng của các bạn. And some of you here this morning, Và một số bạn ở đây trong buổi sáng ngày hôm nay, you feel that. các bạn đang cảm nhận điều đó. You feel that.
Các bạn đang cảm nhận điều đó. And I would like to pray for you. Và tôi muốn cầu nguyện cho các bạn. It's not everybody, Đây không phải là tất cả mọi người đâu, but there are some. nhưng mà có một vài người. You'll be going to a foreign country, Có thể là đi đến một quốc gia khác, like I have done giống như tôi đã từng làm for almost 30 years. được 30 năm rồi đó. Maybe to become a pastor, Có thể trở thành một mục sư, maybe an evangelist, hoặc là một người rao giảng truyền giáo sứ điệp, maybe a teacher. hoặc là có thể là một người dạy về lời của Chúa, giáo viên dạy lời Chúa. Maybe you don't really know, but you feel the Lord is urging you. Go. Có thể chúng ta không biết được là chúng ta sẽ làm cái gì, nhưng mà chúng ta có cái sự hối thúc trong lòng rằng là hãy đi. Why don't you raise your hand? Nhưng bạn là ai, hãy giơ tay. It's not everybody. Không phải là tất cả mọi người đều được kêu gọi như nãy giờ ông đang nói, đây là hầu Chúa chọn thời gian. Những ai đang được Chúa kêu gọi hầu Chúa chọn thời gian mà quý vị đang được Chúa hối thúc trong lòng thì hãy giơ tay lên. It's beautiful. Why don't you come up here and meet me here? Chúng ta hãy cùng nhau tiến lên trên này. Những người được kêu gọi. This is not an altar call for salvation. Đây không phải là một cái sự kêu gọi hướng lên đây để tiếp nhận Chúa đâu. Nên chỉ những ai mà được trong lòng có sự hối thúc kêu gọi trong một trăm. It's beautiful. It's beautiful. And we sang the song just now. We said, "Here am I, Lord. Send me." We just sang the song. We just sang it. Yeah, the song we sang. Nói với Chúa rằng Chúa ơi, có con đây. Anybody else? Còn ai nữa không? There's all ladies here. Wonderful to have ladies preach the gospel. Where are the men? Còn ai nữa không? Thank you, Lord Jesus. You need to pray that prayer. We call it prayer of dedication, the prayer of commitment. Chúng ta sẽ cầu nguyện một cái lời cầu nguyện công bố, và cái lời cầu nguyện này là một cái lời cầu nguyện kết ước. That's when you pray, when Jesus was in the Garden of Gethsemane. Đó là cái lời cầu nguyện giống như là khi mà Chúa ở tại vườn Gethsemane vậy đó. Pray this prayer of consecration and dedication. Ngài cầu nguyện trong một thái độ như là một sự công bố của Ngài. He says, "Not as I will, but as you will." Đó là Chúa ơi, không phải theo ý của con nhưng mà theo ý của Ngài. And this is the prayer that is the start of any kind of ministry. Và đó chính là cái lời cầu nguyện của tất cả những cái chức vụ chúng ta bắt đầu. When you say, "Not as I will, Lord, but as you will," I commit my life to you. Chúng ta nói rằng là Chúa ơi, không phải theo ý con, theo ý Ngài, con dâng đời sống con cho Ngài. That's where it starts. Đó chính là nơi chúng ta cần Because phải bắt God đầu. is looking for a volunteer. God is looking for a free will. He never forces us. Ngài đang cần tìm một người tự nguyện, Ngài đang cần tìm một người sẵn sàng cho Ngài, chứ không phải là Ngài bắt buộc chúng He ta. doesn't twist his arm and says, "You have to do this." Ngài You không phải must. là câu nhéo ngắt cơ thể chúng ta để nói là phải làm đi. He just says, "You want to go for me. You want to preach for me. You Ngài want chỉ to nói chúng ta là con muốn đi cho ta, con muốn rao giảng cho ta. Who can I send? Who will go for us?" Ta sẽ sai ai đi và ai sẽ đi cho ta. What is your answer? Vậy thì câu trả lời của các bạn là gì? Here am I, Lord. Con đây Chúa ơi, Send me. hãy mang cho con đi. Here am I, Lord. Con đây Chúa ơi, Send me. hãy mang cho con đi.
Let's lift our hands one more time, praise Him. Một lần nữa hãy đưa lên lên một người khen ngợi. Jesus. You know, God is doing something in His life. Chúng ta có thấy rằng Chúa đang làm nhiều lạ lùng trong đời sống của quý vị đang đứng đây. I didn't plan for this. I didn't plan. Tôi không có hề có cái kế hoạch để làm chuyện này. I had a plan. I had a different plan. Tôi có một cái kế hoạch khác, đó là giảng luận chứ không phải làm điều này. But then God's presence comes. Nhưng mà sự hiện diện của Chúa đến, And He wants this. và Ngài cũng làm điều này. He wants this. Ngài cũng làm điều này. Because people will be changed for eternity because of their decisions. Bởi vì là nhiều đời sống sẽ được thay đổi mãi mãi qua cái sự đồng ý bước lên ngày hôm nay của những người đang đứng tại đây. Think about that. Hãy suy nghĩ về điều này. Thank you, Jesus. Hallelujah. Father. I wanna ask if you are here. Tôi muốn hỏi rằng nếu như quý vị You may have grown up in church, thì chúng ta đã được lớn lên ở trong nhà thờ, but you never committed 100% to the Lord. nhưng mà chúng ta không có tận hiến cho Chúa 100% của chúng ta. Maybe you have not accepted Jesus as your personal Lord and Savior. Có thể chúng ta cũng chưa có thật sự là chấp nhận Chúa Giêsu là vua Chúa của chúng ta. Maybe you're here and you're here because your parents wanted you to come. Có thể có một vài người đang ở đây bởi vì rằng là ba mẹ của các bạn bắt các bạn đến đây. I'm asking you, Tôi hỏi các bạn điều này. give everything over to the Lord. Hãy dâng tất cả mọi thứ cho Chúa. If Jesus is not Lord over all, He's not Lord after all. Nếu như Ngài không phải là Chúa thì tất cả mọi thứ Chúa đều không phải là Ngài. If Jesus is not Lord of all in your life, He's not Lord at all in your life. Nếu như mà Chúa Giêsu á, Ngài không phải là tất cả mọi điều trong đời sống của các bạn, thì ngoài thế gian này không có cái điều gì xứng đáng hơn được. I know this is early in the conference, I know that. Tôi biết rằng là kêu gọi như thế này là một điều rất là sớm ở trong một cái But kỳ trại. I would like to pray for you also. Nhưng mà tôi cũng muốn cầu nguyện cho những bạn muốn thật sự chấp nhận Chúa Giêsu là cứu I Chúa will của say, mình. 100%, I give my life to you, Lord. Và bà nói với Chúa rằng là Chúa ơi, con dâng 100% đời sống của con cho Ngài. Maybe you don't know Jesus. Có thể bạn chẳng biết Chúa Giêsu là ai. Maybe you haven't made Him your personal Lord and Savior. Có thể bạn chưa bao giờ gặp gỡ Chúa một cách riêng tư và cá nhân. Maybe you're holding back because you think He is after to ruin your life. He wants to take away from your life. Có thể rằng là bạn chưa muốn thật sự tiếp nhận Ngài bởi vì là bạn nghĩ Ngài sẽ phá hủy đi cái cuộc sống hiện tại và những điều mà bạn đang có. God is calling you this morning Nhưng buổi sáng ngày hôm nay Chúa đang kêu gọi các bạn to give 100%.
dâng tất cả những gì bạn có cho Ngài. Not 75%. Không phải là 75%, Not 50-50. không phải là con năm và Chúa năm nha, 100% nhưng là 100% to the Lord. dâng lên cho Ngài. Who is that? Bạn là ai? You want to commit that life 100% to the Lord. Ai là người muốn kết ước rằng con sẽ dâng trọn 100% đời sống của con cho Ngài? Hãy bước tiến lên đây. Want to be here? Ai nữa? Who else? Ai nữa? Ai nữa? Now you can stand up. That's okay. Bạn có thể đứng lên. You want to commit 100%. Tận hiến cho Ngài 100%. Why don't you make your way up here? You come up here. Như vậy đó, xin mời bước lên trên này. Ở đây có ai chưa từng tiếp nhận Chúa không? Có ai chưa từng nói rằng là Chúa ơi, Ngài là Chúa của con? Anybody? Có ai không? No, you want to commit. That's why you're here. Yeah. Because you come from church. Có phải là tất cả chúng ta đều đã tin Chúa rồi đúng không? Và chúng ta tiến lên trên đây bởi vì chúng ta muốn tận hiến đời sống của chúng ta cho Ngài đúng không? Have you all said yes? 100%. Tôi muốn chắc chắn rằng là các bạn là những người muốn nói rằng là Chúa ơi, con muốn tận hiến 100% của con cho Ngài đúng không? Why don't you bow your knee right now? Do like Tất that. cả cùng nhau quỳ gối xuống như vậy. Say Jesus. Và nói rằng Chúa ơi, Jesus. Chúa Giêsu ơi, I surrender all. con xin dâng hiến tất cả cho Ngài. I give my life to you. Con xin dâng đời sống của con cho Ngài. You gave everything for me. Ngài có thể lấy đi tất cả những điều mọi thứ của con. And now I give everything over to you. Và con dâng tất cả những điều đó cho Ngài, Chúa ơi. You bought me with a price. Ngài đã mua con một cái giá, And I belong to you. cho nên con thuộc về Ngài. Now I submit my will. Và bây giờ con xin dâng lên ý muốn của con. I submit my future Con xin dâng lên tương lai của con to your hands. ở trong cánh tay của Ngài. Make my life Xin hãy sử dụng đời sống con a living sacrifice. như là một của tế lễ sống. Here am I, Lord. Con đây Chúa ơi, Send me. hãy sai con, Send me. hãy sai con. Thank you, Lord. Cảm ơn Chúa, Thank you, Lord, cảm ơn Chúa. for receiving me. Hãy đón nhận này. Thank you for putting your hand upon me. Cảm ơn Chúa vì Ngài đặt tay của mình cho con. And I will forever remember this day. Và kể từ ngày hôm nay trở về sau, hãy luôn nhớ ngày hôm nay When I gave everything over to you. khi mà con dâng lên tất cả mọi thứ cho Ngài. Thank you, Lord. Cảm ơn Chúa. My future Tương lai của con is good. là tốt lành. My future Tương lai của con is in your hand. ở trong tay của Ngài. Here am I. Con đây Chúa ơi, Send me. hãy sai con.
Chúa luôn luôn kêu gọi một bước chân đi theo Ngài. Với thế hệ của con đây cho đến lúc Chúa trở lại. Hãy đi theo Chúa một bước hãy rời đi con. Một ngày Chúa luôn kêu gọi người ta con của Chúa. Của Chúa kêu con. Một ngày Chúa luôn kêu gọi một bước chân đi theo Ngài. Với thế hệ của con đây cho đến lúc Chúa trở lại. Hãy theo Chúa hãy dâng chính con. Cha ơi chính con hãy dạy con đi ra mọi nơi, nên lúc đời sẽ thấy một thế hệ quy phục Cha. Cha ơi chính con hãy dạy con đi ra mọi chốn, vì cả thế giới được cứu ở trong nước Con. Cha ơi chính con hãy dạy con đi ra mọi nơi, nên lúc đời sẽ thấy một thế hệ quy phục Cha. Cha ơi chính con hãy dạy con đi ra mọi chốn, vì cả thế giới được cứu ở trong nước Cha. Send me to the world, to make the rain, I worship you. Send me to the world, salvation come, and all will be saved. Send me to the world, use my grace, So beautiful. So beautiful. Thật tuyệt vời. See people respond to the calling of God. Khi mà chúng ta thấy nhiều người đáp lại lời kêu gọi của Chúa, He never forces anyone. Ngài chưa bao giờ ép buộc bất cứ ai. And it says in the book of Revelation that Jesus stands at the door and he knocks. Và ở trong sách Khải Huyền nói rằng là Chúa Giêsu Ngài đến ở trước cửa và Ngài gõ. He doesn't use force to break the door down. Ngài không dùng sức để mà đạp bể cái cửa đó. He stands there knocking. Nhưng mà Ngài đứng ở ngoài cửa và Ngài gõ mà thôi. Then those on the inside have to open up the door. Và những người ở bên trong họ phải làm gì? Họ phải ra và mở cửa cho Ngài. And so it is with the calling of God. Thì đây cũng giống như hình ảnh của sự kêu gọi của Chúa buổi sáng hôm nay. He says, are you willing? Chúa nói rằng con có sẵn lòng cho ta không? And you say, Và quý vị nói here I am. con đây chính con, Send me. hãy sai con. Amen. Amen. And you know, God is not after to destroy your life, to make your life miserable. Chúa không phải là Ngài đến để mà hủy diệt hay là làm rối tung lên To đời sống của follow Ngài. God's plan is the best life that you can live.
sống vào một cái đời sống mà như ý của Chúa muốn các bạn sống. Đó là một đời sống tốt đẹp nhất. Amen. It will bring blessing in every area in your life. Và cái điều đó sẽ mang đến sự chúc phước cho các bạn. Some people are afraid to pray, I give everything over to you, Lord. Có nhiều- Because then, kind of, you're going to live a life that is you hate to live. Nhiều người ta không muốn nói rằng là Chúa ơi, tôi xin dâng đời sống của con cho Ngài, bởi vì họ sợ rằng là Chúa sẽ thay đổi họ sống một cái đời sống mà họ không hề muốn. That's a complete misunderstanding about the grace and the purposes of God. Nhưng mà đó là một cái sự hiểu biết sai trật về ý muốn cũng như là ân điển của Ngài. Yes, He's calling us to sacrifice things, Ngài muốn chúng ta dâng hiến lên cho Ngài. but the things He gives in return is so much better, so much more. Nhưng mà cái vấn đề quan trọng ở đây là rằng là khi chúng ta tận hiến hay là dâng hiến lên cho Chúa thì Ngài sẽ mang trả lại cái điều And tốt đẹp cho when chúng ta. you come to your end of your life, Và khi chúng ta đến cái cuối đời của mình and you can look back and say, I lived a good life. và chúng ta nhìn lại cái quãng đời chúng ta đã từng sống thì chúng ta có thể nói rằng là tôi đã sống một đời sống trọn lành. And the older you get, you realize how quickly the time passes. Và những gì mà chúng ta đã trải qua khi về già chúng ta suy nghĩ lại thì chúng ta thấy rằng là nó xảy ra cũng nhanh quá. That was your life. 60, 70, 80, 90. 60, 70, 80 năm của các bạn trôi qua như vậy đó, Just goes so fast. rất là nhanh. Some of you are youth, most of you here are youth. You think you have eternity. You think you're going to live forever on this Có earth. nhiều bạn đang là những bạn trẻ tại đây, các bạn nghĩ rằng là các bạn sẽ sống một cái đời sống vĩnh viễn hả? And the best thing you can do right now Cái điều tốt đẹp nhất mà các bạn có thể làm bây giờ, is exactly what you did this morning. đó chính là những điều các bạn đang làm sáng ngày hôm nay. You bow your knee. Các bạn quỳ gối xuống And Lord, I commit my future. I commit và my nói life. rằng Chúa ơi, con tận hiến đời sống con, tương lai con cho Ngài. That's the best decision in your life. Đó là cái điều mà Chúa muốn. Còn đó là cái điều tốt lành nhất. And it's even more important than what kind of education you will have. Education. Cái điều này các bạn đang làm nó còn tốt đẹp hơn cả rằng là các bạn lựa chọn là sẽ học cái trường học nào hay là cái môi trường nào. It's the most important decision you ever made. Bởi vì đây là cái quyết định đúng đắn nhất mà cuộc đời các bạn đã làm. Lord, I give 100%. Chúa ơi, con dâng 100% cho Ngài. 100%. 100%. Thank you, Jesus. Nên Chúa Giêsu, Thank you, Jesus. Shalom. Shalom. The life that we have been called to live cái đời sống mà Chúa đã kêu gọi chúng ta, is a life of faith. đó là đời sống của đức tin. And you take one step at a time. Và chúng ta sống bằng mỗi bước một. And that requires obedience. Và điều đó yêu cầu chúng ta là phải thuận phục. That requires faith. Yêu cầu chúng ta phải có đức tin nơi Ngài. Because faith is trust. Bởi vì đức tin là sự tin tưởng. And as you take the step, Và khi mà chúng ta tiến lên một bước God will lead you to the next step. thì Chúa sẽ dẫn chúng ta thêm một bước mới, And then the next step. rồi thêm một bước mới. And this is how you're going to live your life. Và đây chính là cách mà các bạn sẽ sống cuộc sống của mình. That's my experience. Đó là cái kinh nghiệm của tôi. God called me to the ministry. Ngài gọi tôi vào ở trong chức vụ He says, obey me. và Ngài nói rằng là con
And Hãy vâng lời tôi. one day he said, sell everything you have. Và một ngày Ngài nói rằng là hãy bán tất cả mọi thứ một cách. And I did. Và tôi đã làm điều đó. And I moved to a different country. Rồi tôi đến một quốc gia khác. I went to prepare for the ministry. I went to study in the Bible college. Rồi tôi đến một nơi để tôi học về trường Kinh Thánh. And I thought, in my mind, I thought I would go back to my country, Norway, to serve him there after the Và graduation. khi tôi đang học trường Kinh Thánh thì tôi nghĩ rằng là tôi sẽ trở về Na Uy để mà hầu việc Chúa tại đó. And then I prayed that prayer again, that dangerous prayer when you say, Lord, I want to do everything what you want me to do. Và lúc đó tôi cầu nguyện, tôi nói với Chúa rằng là Chúa ơi, con đây con muốn làm tất cả mọi thứ cho Ngài. So then he says, go back to your home country. He said. Và He sau đó said, Chúa nói với tôi rằng là hãy đi về cái quê hương của con volunteer in the church. và hãy là một người tự nguyện ở trong hội thánh của mình. Be a servant in the Hãy là một church. người tình nguyện phục vụ trong hội thánh của mình. And I served there Tôi phục vụ tại đó. for some time in health ministry. In health ministry. In help. Okay. Và tôi phục vụ tại hội thánh đó ở một thời gian ở trong cái chức vụ rồi giúp đỡ. And one day, Và rồi một ngày nọ, I heard a calling. tôi nghe một tiếng gọi. Stop job, stop working. Hãy ngưng công việc mà con đang làm. That was in 91. Đó là năm 1994. Move to the Philippines. Và tôi nghe Ngài phán rằng hãy đến Philippines. So that was our next step. Đó là một bước thêm nữa. So we moved there the next year. Rồi sau đó tôi qua Philippines một năm tới. And we served God there. Tôi phục vụ Chúa tại đó. Then God led me to Vietnam. Rồi sau đó Chúa Ngài lại mang tôi đến Việt Nam. And then God led me to Malaysia. Rồi Ngài mang tôi qua Malaysia. God led me to work in Pakistan. Rồi Ngài mang tôi đến Pakistan. But it's one step at a time. Từng bước một. One step at a time. Từng bước một. And the prayer is the basis for everything. Is this prayer, Lord, I submit everything. I submit my future to you. Và đây là mỗi khi mà tôi bước một bước với Chúa thì tôi cầu nguyện thế này: Chúa ơi, con dâng lên cho Ngài tất cả mọi thứ. That's a prayer we should pray every day. Đó chính là cái lời cầu nguyện mà chúng ta cần phải cầu nguyện mỗi ngày. Lord, I give everything over to you. Chúa ơi, con dâng tất cả mọi thứ lên cho Ngài. Again and again and again. Và ra cứ cầu nguyện điều đó thêm một lần nữa, thêm một lần nữa. It's called the life of faith. Đó chính là đời sống đức tin. And it's the best life you can live. Đó là một cái cuộc sống hay cái đời sống mà chúng ta có thể sống được. I didn't know that decision way back then, 30 years ago, will affect my life this way. 30 năm trước tôi không có thể hiểu được rằng là nếu như mỗi ngày tôi nói với Chúa rằng con tập đời sống của con cho Ngài, nó có thể thay đổi tôi trở thành một người như hôm nay. And it's the best life you can live. Nhưng sống tận hiến là một cuộc sống mà các bạn có thể sống một cách đúng đắn nhất. Living in commitment to His will and His purpose. Sống ở trong ý muốn tốt đẹp của Ngài, sống ở trong sự tận hiến của chúng ta cho Ngài. So when you maybe go to other countries, Vài người ở đây, các bạn sẽ đến nhiều quốc gia khác. so maybe be future pastors, Có thể là các bạn sẽ là những người mục sư trong tương lai. when you start in youth ministries, Và hay các bạn sẽ được sử dụng ở trong mục vụ thanh thiếu niên. helping people with prostitution and drugs. Hay là các bạn sẽ là những người ở trong cái mục vụ là cứu hay là giải thoát cho những người làm nghề đứng đường hay là những người bị nghiện ngập. And one day you will stand before the Lord. Và một ngày nào đó khi các bạn đứng trước mặt Chúa, He will say, và Ngài nói như thế này: well done, con làm tốt lắm, you were faithful, con rất là trung tín. you are my faithful servant. Ngài, con là một người hầu việc ta một cách trung thành. That's why it's so beautiful. I love this. Đó là lý do tại sao tôi thấy cái tranh này thật là tuyệt đẹp. I had a friend, we were serving God together early, and before I was really called to the ministry like I am today. Trước khi mà tôi được Chúa này kêu gọi một cái chức vụ như ngày hôm nay thì tôi đã đi ngồi Chúa với một người bạn. We were working together, trying to reach people in our city. Chúng tôi làm việc chung với nhau để mà đi rao giảng lời của Chúa cho nhiều người trong thành phố của chúng tôi. Very talented. Anh ấy rất là tài năng. He could preach the word.
He could preach the word. Anh ấy có thể giảng dạy lời Chúa He could play guitar very well. và chơi guitar rất là giỏi, He could sing very well. hát rất là giỏi. But he never obeyed the Lord. Nhưng mà anh ta chưa bao giờ vâng lời Chúa. He was living in some kind of half-heartedness, some 50-50 kind of Anh ta way. đang sống trong một cái đời sống gọi là 5 năm của xác thịt và 5 của Chúa. And one day, Rồi một ngày nọ, he looked upon her, my wife is not like, she's not like she used to like. một ngày nọ She anh was not ta that, nói với tôi là vợ của tôi không có còn giống như hồi trước nữa. this young girl over there looks a little better. Cô gái trẻ đằng kia nhìn có vẻ hấp dẫn hơn. And then the wife was so surprised one day because suddenly he moved out and he moved in with the other lady. Rồi một ngày nọ, cái cô gái là người vợ của anh này rất là bất ngờ khi anh ta dọn đồ đi ra khỏi nhà đến nhà của cô gái kia để ở. And then he ran away from church. Rồi anh này bỏ luôn nhà thờ. Today, Ngày hôm nay 30 years later, 30 năm sau, nobody have heard about it. không có một ai biết về cái chuyện này. I believe God is merciful, God is gracious. Tôi tin rằng là Chúa Ngài là đấng yêu thương, Ngài là có sự thương xót. But now he's in his 60s. Nhưng bây giờ anh ấy đang ở trong tầm tuổi 60. Now he's in the 60s, 60 years old. Anh ấy đang trong tầm tuổi 60 rồi. And one day he will have to stand before the Lord. Và rồi một ngày anh ấy sẽ phải đứng trước mặt Chúa. What do you do with that calling? Rồi Chúa sẽ hỏi rằng con đã làm gì với cái sự kêu gọi của ta? That music gift, that singing gift, that preaching gift. Tôi đã làm gì với cái tài năng âm nhạc của ta mà đã dành cho con? How sad. How sad. Thật là đáng buồn thay. We only have one life, folks. Only one life. Chúng ta chỉ có một cái đời sống, một cuộc sống mà thôi. One life, that all we have. Một mạng sống là những điều chúng ta có. And we don't even know when it's over. Và chúng ta không bao giờ biết rằng là cái mạng sống chúng ta bao giờ kết thúc. And now is the time Nhưng đây chính là thời điểm to say, nói rằng Lord, here I am. Chúa ơi, con đây, Send me. hãy sai con. Now is the time. Đây là thời điểm đó các bạn. Amen. Amen. Praise the Lord. Lời khen Chúa. And I've seen this happen again and again with friends that I have. Tôi thấy cái điều này xảy ra lặp đi lặp lại với những người bạn của tôi. They don't obey. They don't follow that word. Họ không vâng phục, họ không vâng lời Chúa. In every one of those instances, Những cái điều đó xảy ra. they live miserable life. They look back at their life and say, "Oh, I wish." Họ nhìn lấy những cái điều mà đã xảy ra cho họ thì họ nói rằng là ước gì thời gian thay đổi lại. Oh, I wish that I obeyed. Ước gì hồi xưa tôi là người vâng phục Chúa. But don't live that kind of life when you come at the end and say, "Oh, I wish I didn't do Chúng ta that." đừng có sống một cái đời sống mà để cho cuối đời chúng ta nhìn lại chúng ta nói rằng là ước gì hồi xưa tôi như thế này. Live now. Hãy sống đời sống ngay bây giờ. Live right now. Hãy sống cái đời sống mà các bạn muốn ngay bây giờ. Commit 100% now. Tận hiến 100% cho Chúa. Amen. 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 That's why it's so beautiful. I love this. Đó là lý do tại sao tôi nói rằng thật là tuyệt vời. Even though it ruined my sermon. Và ngay cả khi tôi kêu gọi các bạn lên buổi sáng ngày hôm nay thì đã mất đi một cái bài giảng của tôi rồi. All my notes, Những cái soạn thảo về bài giảng tôi đã soạn. I couldn't follow my notes. Tôi không có làm theo những cái gì mà tôi đã soạn ra rồi. Không sao đâu. Amen. It's more important what God did in your life right now. Những cái điều mà Chúa đang làm trong đời sống của các bạn ngay bây giờ thì quan trọng hơn hết. It's much more important. Nó quan trọng hơn hết mọi thứ. I didn't come here to impress anybody. Tôi đến đây không phải là để gọi là gây hào nhoáng cho ai hết á. I came here to obey God.
Tôi đến đây bởi vì tôi vâng lời Chúa. Do what He wants me to do. Tôi làm những gì mà Chúa muốn tôi làm. Father, I pray for everyone here. Chúa ơi, con cầu nguyện cho mọi người ở đây. You seal us right now. Xin Ngài hàn lại cái tâm hồn. That 20 years from now, Để 20 năm về sau nữa, we will remember this moment. chúng con sẽ nhớ cái ngày hôm nay. And we can look back at our life at that moment. Sau đó chúng con nhìn lại khi chúng con về già, I lived a good life. và con sẽ nói rằng con sống một đời sống I tốt lành. lived according to your plan. Con sống một đời sống dựa theo ý muốn của kế hoạch của Ngài. I lived according to your purpose. Con sống dựa theo ý muốn của Ngài. Thank you, Lord, for everyone here. Cảm ơn Chúa về mọi người ở đây. Thank you for their faithfulness. Cảm ơn Chúa về sự trung tín của họ. And even those who are sitting in the back, Và ngay cả đối với những người Thank you for quý vị ở ngoài sau. thank you that you love them so much. Cảm ơn Chúa bởi vì Ngài yêu họ quá nhiều. And your grace, your plan, Ân điển, kế hoạch của Ngài, everything tất cả mọi thứ that happened in their life. sẽ xảy ra trên đời sống của họ. Thank you, Lord Jesus. Cảm ơn Chúa Giêsu. Praise you. Honor you. Lời khen Ngài, con cao Ngài. Amen. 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 Tôi mời tất cả anh chị em đứng lên đi. Trái tim con hãy sống, con đi ra mọi nơi, để Ngài sẽ thấy một thế quy phục. Trái lần này nào tới, trái tim con hãy sống, con đi ra mọi nơi.